Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món cơm cuộn rong biển. Cơm cuộn có nhiều dinh dưỡng, màu sắc đẹp mắt, hấp dẫn, là món ăn yêu thích của rất nhiều bạn nhỏ, cũng rất phù hợp để làm món cơm hộp mang theo. Cách làm của món này vô cùng đơn giản. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để thử thực hiện nhé. Nguyên liệu để cuộn cơm thì các bạn có thể thay đổi linh hoạt tùy theo sở thích của các bạn, nhưng không thể thiếu đó là cơm và rong biển. Cái lá rong biển này nếu như mà các bạn không có sử dụng nhiều thì các bạn mua cái bịch loại 10 lá thôi. Rong biển này thì có bán ở siêu thị hoặc là ngoài chợ cũng có bán nữa các bạn nhé. Lá rong biển này mà các bạn khi cuốn các bạn không muốn nó bị giòn và dễ rách đó, thì khi các bạn mua bịch rong biển về thì các bạn cắt miệng của cái bịch rong biển, các bạn mở ra, các bạn cứ để đó đi. Rồi đến khi mình cuốn cái lá rong biển của mình nó dẻo lại, nó không có bị rách. Các bạn để càng lâu thì cái lá rong biển của mình nó càng ít bị rách. Để cuộn cơm thì ở đây mình có dưa leo cắt sợi. Dưa leo mình chỉ sử dụng cái phần vỏ bên ngoài chứ mình không sử dụng phần ruột. Ruột dưa leo nó có nước, nó làm cơm của mình dễ bị mềm. Có đậu cô ve và củ cải đỏ cắt sợi. Mình sử dụng ở đây là 3 quả trứng. Nếu như các bạn có trứng gà thì các bạn sử dụng trứng gà cũng được. Còn ở đây nhà mình không có trứng gà, mình sử dụng đỏ trứng vịt. Và mình sử dụng một cái mành tre để mình cuộn cơm. Nếu như các bạn không có mành tre, các bạn cũng có thể sử dụng giấy bạc để các bạn cuộn cũng được luôn á. Đầu tiên là mình sẽ đi nấu cơm. Mình chuẩn bị một lon gạo dẻo khoảng 300g. Mình sẽ đi vo gạo cho nó sạch. Sau khi mà nấu cơm xong thì các bạn có thể để cơm trắng để cuộn, hoặc nếu như các bạn muốn cơm mà nó có vị đậm đà hơn thì các bạn có thể cho vào một xíu dầu mè và muối, thì các bạn trộn đều với cơm để mình cuộn. Còn ở đây mình sẽ sử dụng nước súp hủ tiếu để nấu cơm. Nấu cơm bằng nước súp hủ tiếu sẽ giúp cho cơm của mình nó thơm ngon và có hương vị đậm đà. Ở đây một lon gạo thì mình sử dụng là 500ml nước. Sau đó mình sẽ cho vào đây là 1/4 muỗng cà phê hạt nêm. Do mình sử dụng nước súp hủ tiếu là đã có nêm gia vị sẵn rồi thì mình chỉ để 1/4 thôi. Còn nếu như các bạn sử dụng nước súp mà chưa nêm thì các bạn cho 1 muỗng cà phê hạt nêm vào. Các bạn sẽ khuấy đều để cho cái phần hạt nêm nó tan. Nấu cơm theo cách này thì sẽ có cơm cháy, do mình thích ăn cơm cháy mà có cái vị vừa ăn. Còn nếu như các bạn không thích thì các bạn cứ nấu cơm theo như cách bình thường nhé. Mình sẽ bắt lên bếp một cái nồi nước sôi để mà mình trụng đậu cô ve và cà rốt. Mình cho vào đây là 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê muối. Khi mà mình luộc rau củ mình cho đường vào sẽ giúp cho rau củ của mình nó giữ được cái màu đẹp. Chờ cho nước sôi bừng lên thì mình sẽ cho đậu cô ve và cà rốt vào mình trụng. Lúc này là mình cũng chuẩn bị sẵn một cái thau nước đá, để khi mà đậu và cà rốt của mình nó vừa chín tới thì mình sẽ gấp ra mình để cho ngâm vào cái thau nước đá. Rau củ mình trụng mà mình ngâm vào nước đá sẽ giúp cho rau củ của mình nó giữ được cái độ giòn. Sau khi mà ngâm trong thau nước đá khoảng được 5 phút thì bây giờ mình sẽ vớt ra. Các bạn nhìn màu của cái đậu cô ve và cà rốt nè, nó rất là đẹp luôn á. Các bạn nhớ là khi mình luộc rau củ thì các bạn sẽ cho vào nước luộc rau củ là đường và muối. Đồng thời các bạn để cho cái nước luộc rau củ của mình nó thiệt là sôi, mình hãy cho vào. Và khi vớt ra thì mình sẽ ngâm vào nước đá, sẽ giúp cho rau củ của mình nó có màu đẹp và giòn. Tiếp đến là mình sẽ đi chiên trứng. Mình đập 3 quả trứng vào đây. Khi mà các bạn chiên trứng, các bạn muốn cho trứng của mình nó có vị vừa ăn thì các bạn nêm vào đây khoảng 1/4 muỗng cà phê hạt nêm. Cho vào đây thêm là 1 muỗng cà phê dầu điều. Màu dầu điều sẽ giúp cho những quả trứng mà lòng đỏ nó có màu vàng nhạt, nó được lên màu đẹp hơn. Để cho trứng nó mềm, nó không khô thì các bạn cho vào 1 muỗng cà phê nước, các bạn đánh tan và sau đó các bạn đem đi chiên. Các bạn bắt một cái chảo lên và cho vào một xíu dầu. Mình sẽ đổ hết cái phần trứng vào trong chảo. Chờ cho trứng nó khô lại là các bạn có thể tắt bếp và lấy ra được rồi đó. Sau khi mà chiên trứng xong thì các bạn sẽ cắt trứng thành những cái sợi dài. Các bạn có thể cắt trứng thành những cái sợi to nếu như mà mình thích ăn nhiều trứng.
Sau khi mà đã chuẩn bị xong hết rồi thì mình bắt đầu chuẩn bị đi cuốn cơm. Cơm trong quá trình mình cuốn thì mình giữ cho cơm mình nó không bị nguội, nó vẫn còn ấm. Mình sẽ sử dụng một cái vật gì đó để mình đậy nó lại. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cuốn cơm nè. Khi cuốn thì cái lá rong biển các bạn thấy nó có hai mặt, một cái mặt láng và một cái mặt hơi nhám. Thì cái mặt láng thì các bạn sẽ để phía dưới, các bạn lật cái mặt nhám lên trên. Mình sẽ cho cơm vào miếng rong biển và mình sẽ tán mỏng ra. Nếu như mà các bạn làm cho nhiều người cùng ăn thì các bạn có thể đeo bow tie, còn này ở đây mình chỉ làm cho gia đình mình ăn thôi, nên mình không đeo bow tie cho nó dễ cuốn. Trong quá trình cuốn á, các bạn muốn tán cơm cho mỏng nó dễ thì các bạn có thể là bôi một ít dầu lên cái mặt dưới của cái muỗng bới cơm. Khi mà các bạn cho cơm lên cái lá rong biển á, các bạn đừng có cho lên hết trên cái mặt lá rong biển, mà ngoài mép của lá rong biển các bạn nhớ chừa lại một đoạn nhỏ để khi mà mình cuốn á, cái phần cuộn cơm của mình á, nó dính chặt lại, nó không có bị bung ra. Tiếp đến là mình sẽ cho cái phần cà rốt, đậu cô va, xúc xích, trứng và dưa leo lên cơm. Nếu như cái phần nhân của mình á, nó không có dài bằng với cái lá rong biển thì mình sẽ nối nó lại để cho nó dài bằng với cái lá rong. Các bạn dùng tay ép nhẹ phần nhân để định hình, sau đó các bạn cuộn chặt tay. Trong quá trình cuộn các bạn vuốt nhẹ theo cuộn cơm để định hình cái cuộn cơm lại. Các bạn dùng tay giở cái mành tre lên và mình cuộn vào từ từ. Các bạn đừng cuộn vào một lượt thì cái cuộn cơm của mình á, nó không có được chắc, nó rất dễ bị bung ra. Sau khi mà đã thành được cuộn cơm thì mình sẽ dùng cái mành tre mình cuộn lại một lần nữa. Trong quá trình mình cuộn thì mình sẽ nắn nhẹ cái cuộn cơm để cho cuộn cơm của mình nó được chắc. Cuối cùng là mình dùng dao mình ép nhẹ hai đầu cuộn cơm lại. Vậy là cuộn cơm của mình đã được cuộn xong rồi đó. Ở đây mình cuộn tất cả là 3 cuộn. Để cho cái cuộn cơm của mình nó được đẹp thì cái lá rong biển nó phải mềm. Các bạn cũng có thể hơ cái lá rong biển trên bếp lửa. Và các bạn phải cuộn chặt tay thì cái cuộn cơm của mình nó mới đẹp được. Khi mà cắt cơm cuộn á, thì các bạn sử dụng một con dao cho thật là bén. Và mình sẽ bôi lên con dao một cái lớp dầu để mà mình cắt cơm nó không có bị dính. Mình cắt cơm cuộn thành những cái khoanh vừa ăn. Cơm cuộn này thì khi ăn các bạn có thể chấm cùng với mayonnaise và tương ớt, hoặc là các bạn cũng có thể chấm với nước tương. Khoanh cơm của mình sau khi cắt ra nhìn bóng đẹp chắc và không hề bị bung ra. Các bạn hãy thử cùng mình vào bếp để làm cho gia đình mình thưởng thức. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye.